Hello, chào mừng các bạn đã quay trở lại với Hưng Nguyễn Channel ha. Thì cũng một thời gian rất là lâu rồi mình không có up cái video lên trên trang cái YouTube của mình, là tại vì mình đi tour liên tục á, cho nên là không có thời gian để làm video cũng như up video. Thì ngày hôm nay nhân dịp nghỉ lễ 2/9 nè, thì mình không có đi tour, mình ở nhà thì sẵn dịp thì bây giờ mình cũng làm cái video là về cái pha nhớt cho xe Simpson. Bạn nhớ mình có chiếc xe Simpson đó nhớ không? Mình nói để mình review chiếc xe mà tại vì bận quá chưa có dịp review thì mình sẽ review sớm thôi. Thì là hôm nay là mình pha nhớt chiếc xe Simpson này để đi dạo vòng vòng chơi. Tại để lâu rồi cũng không có đi á, cho nên là hôm nay mình muốn đi là phải đổ xăng. Thôi bây giờ mình quay chiếc xe bạn xem một cái sơ bộ thôi, xong sau này mình sẽ review sau. Thì bây giờ mình quay sơ thôi ha. Rồi mời bạn đón xem. Let's go. Đây chiếc xe Simpson của mình đây các bạn, Simpson S51. Đây bạn xem tổng thể của em đó nè. Đây mình chế đồng hồ rồi, tại vì đồng hồ riêng của nó là không có còn hoạt động nữa, thì để đảm bảo an toàn về tốc độ cũng như là các số đèn xi nhan này nọ đó, mình chế thêm để cho đảm bảo thôi. Rồi đây bạn xem nè, để lâu không đi nhưng mà bật là xi nhan đầy đủ. Rồi thì lát hồi mình sẽ pha nhớt đổ xăng xong mình sẽ nổ máy bạn nghe ha. Đây bạn xem nè. Nói chung cũng dọn hết rồi. Mình nói mình quay cho bạn xem cái review về cái hành trình dọn xe đó, nhưng mà tại chưa có thời gian thì để mình sẽ cố gắng sắp xếp mình làm cái video về cái đó để bạn xem cái mình đã làm dọn em nó như thế nào, rất là nhiều công đoạn nha các bạn, cũng mới xong cách đây 2 tháng thôi. Rồi bạn thấy phần trái tim của em nó máy móc. Bình xăng này là bình xăng Senta rồi các bạn. Rồi thì mình sẽ có lúc mà làm cái clip review về chiếc xe thì mình sẽ nói lý do tại sao mình đưa bình xăng này vô chứ không phải bình xăng zin của nó. Mình có bình xăng zin nó luôn nhưng mà mình không xài, thì mình sẽ nói là lý do. Rồi ok. Còn khi mà chúng ta pha nhớt thì mình sẽ cần những cái vật liệu như sau. Đây bạn, chúng ta cần những vật liệu như thế này đó bạn. Mình thấy đây là bình xăng này. Cái này xăng mình mới đi mua 3 lít, bình này 3 lít 8, mình mua 3 lít thôi. Còn cái này là các bạn mà chơi xe hai thì chắc biết nè, nhớt hai thì này, nhớt thơm của Thái Lan nha các bạn. Cái này là nhớt thật, còn nhớt giả là bạn thấy nó có hình chiếc xe mô tô ở đây. Rồi ok. Cái này cũng dân chơi xì bo là biết nè, phụ da thơm, và cuối cùng là cái phễu để đổ xăng vậy thôi. Lát hôm mình sẽ trộn ba thứ này lại với nhau để bắt đầu lắc đều rồi đổ vào bình xăng lớn nè. Đó, trước hết là khóa xăng này hết nè. Đó, rồi ok, ta bắt đầu thôi nha. Let's go, làm thôi. Đây các bạn, đó bây giờ là mình quay mình pha nhớt nha các bạn, mấy bạn. Đầu tiên là cái bình nhớt thơm. Nhớt này là nó đã bản chất nó đã thơm sẵn rồi, nhưng mà do mình muốn thơm hơn thì mình sẽ phải bỏ thêm phụ gia vô. Ok. Hôm bữa là đợt trước pha là mình đã bỏ phụ gia vô rồi, nhưng mà để lâu á không còn thơm nữa, cho nên là mình sẽ đổ vô thêm khoảng vài giọt thôi. Tại vì bản chất của nó là đã thơm, rất là thơm luôn nha các bạn. Cái này nè, các bạn có dịp mua thử nè, đó rất là thơm luôn, cho nên xì bo chạy ngang là rất là thơm luôn á. Rồi đóng nắp lại. Đó, mình sẽ lắc đều như thế này, để lâu lắm rồi, 2 tháng rồi đâu có xài đâu, cho nên là đấy. Rồi xong, đây là này là xong hết nhiệm vụ, bỏ qua một bên. Rồi đến hai chai này. Đây là bình xăng nãy mình mới mua là 3 lít nè. Rồi bây giờ đó là mình sẽ đổ vô. Thì bình thường đó là
Mình nói một cách dễ hiểu thôi. 3 lít xăng thì đổ vô 3 nắp, nhưng mà bà muốn nhiều khói thì đổ vô nhiều hơn, thì mình chỉ biết như vậy thôi. Tại vì mình cũng mới chơi xe này cho nên mình cũng không có rành. Thì thợ người ta chỉ sao mình, các thợ mà kinh nghiệm người ta chỉ sao mình nói vậy, mình làm vậy. Tại vì là tới là 3 lít xăng đổ 3 nắp là ok rồi. Nhưng mà do là các bạn biết ở trong Nam á, là phụ tùng của xe Tim Xanh rất là hiếm, cho nên là phải để đảm bảo cái việc hoạt động trơn tru của nó, giúp cho nó bền lâu hơn, thì chắc thì thợ người ta mới khuyên là nên đổ nhiều hơn chút. Tức là giờ 3 lít xăng thì nên đổ vô khoảng 5-6 nắp gì đó, nói chung gấp đôi lên cho nó nhớt nó nhiều, thì giúp cho máy móc hoạt động trơn tru hơn, thì đỡ bị phiền phức với vấn đề mà hư hỏng vặt. Xe Tim Xanh này nổi tiếng hư hỏng vặt, mà trong Nam thì rất là hiếm phụ tùng, cho nên là không có. Cho nên thôi giờ mình cứ an toàn đi, chịu khó khói ra nhiều chút nhưng mà đảm bảo an toàn cho máy móc. Cái loại khói mình thơm mà lo gì. Ok, nè, lấy nắp này luôn, đây đổ vô nữa mới là đó, rồi cho vô đây, kiếm nè, rất là thơm luôn nha. 2 nắp, ba nắp. Đối lại xe hay thì đổ nhiều nhớt đó, thì là nó không có sao, nó chỉ là nó ra khói nhiều hơn, nhưng mà đổ ít nhớt là có chuyện nữa, là nó hư máy đó. Cho nên nó là thà như vậy, thà khói ra nhiều, nó hơi phiền với lại người ta thôi, nhưng mà nó ổn định cái máy của mình. 4 nắp rồi, 5 nắp, 6 nắp, rất là thơm luôn á. Rồi ok, nhầm mấy bạn. Rồi đậy lại đây, cái giải mình lao nữa. Rồi xong phần đổ nhớt vô trong xăng rồi, bây giờ tới phần lắc đều nè. Có mình lắc, lắc lên, cứ bóc lên, lắc vậy là được rồi. Okay. Rồi bây giờ là mình sẽ đổ xăng vô trong bình xăng lớn nha các bạn. Rồi ok, let's go. Ok, các bạn mở bình xăng ra nè các bạn. Rồi giờ mình bỏ cái phễu lên đây. Đó, cái phễu. Rồi, vậy thì bây giờ mình sẽ bắt đầu đổ xăng vào ha. Rồi các bạn xem nha. Chịu khó xem xa xa tí, tại vì là có một mình quay cho nên là không có cận cảnh đến lúc mà đổ xăng được, thì có gì mình để xa xa để mình quay ha. Rồi, ok, cảm ơn các bạn nha. Ok, giờ là mình sẽ quay cái lúc mà mình đặt máy cho bạn nghe nha. Okay, let's go.
Ok các bạn, bây giờ sau khi đổ xăng vô rồi mình đóng nắp lại rồi nè, xăng là phải đóng nắp kín ha. Bây giờ là mình sẽ mở khóa xăng. Khóa xăng nè. Thì đối lại bình xăng Thenta này là nó an toàn lắm, 2 khóa rồi, đây dính nè. Rồi. Rồi mình đợi chút xíu thôi cho xăng nó xuống. Rồi ok. Bây giờ là phần đạp. Mình khởi động này nè. Rồi, bị ok, cởi dép ra, bắt các bạn. Khói là rất là nhiều nha các bạn. Nó chỉ ra khúc đầu thôi, tại vì để nguyên một đêm á, để mấy bữa nay hôm qua mình cũng có lấy ra mình đạp thử rồi thì nó cũng hoạt động, nhưng mà hết xăng. Hôm nay mới lấy thì lúc nào cũng vậy, xe hai thì mà để lâu mà đạp cắt là khói rầm lum. Đây, hết rồi đó. Xi nhan này nọ đầy đủ luôn thấy không? Đó, đèn nè. Rồi thôi mình tắt máy nha các bạn. Rồi ok, rất là cảm ơn các bạn đã dành thời gian để theo dõi video của mình ha. Thì hôm nay là mình chỉ quay một chút như vậy thôi. Thì bây giờ mình cũng sắp sửa lấy giờ vào ăn sáng, xong rồi đưa anh Sinh Sinh này đi dạo chơi. Rồi có gì là dịp nào rảnh mình sẽ làm cái video review về hành trình dọn xe. Các bạn cũng biết rồi đó, những bạn nào mà có theo dõi mấy video của mình nó sẽ biết là xe của mình lúc đầu mua đem ngoài Bắc vô nó cái hình trạng của nó như thế nào là bạn sẽ biết. Thì là phải dày công dữ lắm mới ra được như thế này. Rồi ok vậy nha các bạn, cảm ơn các bạn nha rất là nhiều. Mời bạn ta cố gắng nếu mà thích thì mình có thể like như là subscribe kênh mình nhiều, rồi mình sẽ cố gắng dành thời gian để ra nhiều cái điều hay về con sim xanh này. Mình thì kiến thức thì không có nhiều về sim xanh lắm tại cũng mới chơi, nhưng mà mình sẽ quay những cái chân thật nhất. Rồi cảm ơn các bạn nhiều nha, hẹn gặp lại, bye.